Budapest là thủ đô của Hungary, thành lập vào năm 1873 khi ba thành phố là Buda, Pest và Óbuda sát nhập. Vị trí nằm giữa Trung Âu, hai bên dòng sông Danube chia thành hai bờ. Buda là bên nhiều đồi núi, lâu đài và khu dân cư sang trọng, còn bên Pest thì bằng phẳng hơn, năng động và là trung tâm thương mại, văn hóa. Budapest còn được mệnh danh là Paris của Đông Âu nhờ kiến trúc tân cổ điển, Baroque và Art Nouveau, nơi khiến quá khứ và hiện đại hòa vào nhau. Giữa sông Danube lấp lánh, những mái vòm cổ kính và nhịp sống thong thả mà thanh lịch. Một thành phố khiến ai đi qua cũng muốn quay lại. Mình nghĩ trong cuộc đời đi hát của mình từ nhỏ tới lớn, đây là tài sản lớn nhất khi mà mình qua tới Hungary, có hai bạn fan ra sân bay đón và chở mình về trung tâm. Bé Trang và bé Trà My, mình nói bé để cho quay lại tuổi thơ cách đây 20 năm xem anh Vinh hát. Bây giờ thì mỗi chị là mỗi người hai con rồi. Đây là cảnh mình đáp xuống sân bay. Mọi người nói là đáp xuống là thấy sao xấu thế hả? Vô trung tâm mới đẹp đúng không? Vâng, trung tâm đẹp. Đây, chị Trang đang lái xe rất ngầu. Chị Trang sẽ chở Vinh đi ăn phở, tại vì Vinh nói là Vinh ở châu Âu bữa giờ là cũng 7-8 ngày rồi, Vinh thèm phở, Vinh thèm đồ Việt Nam. Chắc là phải ăn một bát phở ở Budapest trước, bởi vì ở đây cũng người Việt khá đông ha. Đông không em? 10.000 người ở Budapest. Wow. Cái cảnh mùa thu này làm Vinh nhớ tới lúc Vinh quay MV quá. Hồi hơn 20 năm về trước là mình quay MV ở châu Âu cũng cảnh tương tự như thế này. Mà mình đi với các bé fan này thì Vinh cảm thấy mình trẻ ra. Tiếng Hungary là khó không em? Học khó anh ạ. Học khó. Học khó thứ hai thế giới sau Trung Quốc. Tiếng Hungary là khó thứ hai sau tiếng Trung Quốc, khó thứ hai trên thế giới luôn rồi. Wow. Sân bay thì cách trung tâm 40 phút ha. Bắt đầu mình đi qua những cái vùng, Vinh nghĩ ở đây chắc là làng quê rồi nè. Sân bay thì chắc nằm hẳn ở một cái khu ngoại ô. Chi phí ở Budapest thì bây giờ thì đã cao hơn rồi so với đợt trước Covid, bởi vì đang có chiến tranh Ukraine với lại Nga ha. Trước đây cũng dễ đi là do chi phí rẻ ha, cho nên du học sinh mình qua đi học với đi làm nhiều. Bác sĩ còn là học làm dược sĩ. Rất nhiều bác sĩ Việt Nam thành danh tập tốt nghiệp ở đây ra. Những kiểu mà mình so với lại Pháp, Ý hay là Tây Ban Nha hay gần gần đây mấy cái nước Đông Âu, Bắc Âu thì giá so sánh thì như thế nào? Qua đây vẫn là rẻ hơn. Rõ là rẻ hơn. Ví dụ một bất động sản qua đi này thì chỉ khoảng tầm 150.000 e là đã mua được rồi. Nhưng mà ví dụ chẳng hạn như là ở Đức hay là ở Pháp, nó là con số 1 triệu. Có thể là bắt đầu mua được những cái nhà tử tế một chút. Là 150.000 là mình đã mua được một căn nhà rồi, một căn chung cư. Căn chung cư có 3-4 phòng. Còn đồ ăn Hungary thì tụi em thấy sao? Tụi em có ăn không hay là vẫn ăn đồ Việt? Em vẫn có những món yêu thích. Có món nổi tiếng là súp cá. Cá là người Việt Nam sang đây cũng ăn. Rồi món gan ngỗng. Gan ngỗng cũng là nổi tiếng và người Việt Nam thường là cũng hay mua gan ngỗng từ đây về làm quà. Wow, nhà hàng Việt Nam rất là đẹp. Căn phòng của Vinh ngày hôm nay ở tại Malmaison, Budapest. Budapest cũng là thành phố du lịch ha, cho nên rất là nhiều khách sạn đẹp và nhiều sự lựa chọn cho mọi người. Vinh thì cứ leo lên trên mạng thôi, xong rồi là coi khách sạn nào hợp mắt và mình coi một vài đánh giá cũng như là cái vị trí nè. Mình đi nhiều cho nên là Vinh có cảm giác là mình nhìn hình thôi mình cũng hiểu được coi là khách sạn nó có hợp gu với mình hay không á. Vừa vào thì Vinh thấy cái sofa tròn và có màn điệu điệu cũng vui. Chỗ này là nếu mình đi thêm một người thì Vinh nghĩ là cũng ngủ được luôn nha. Giường tròn ở trên đèn chùm rất là đẹp. Và bên này sau lưng Vinh đó, ngoài cửa rồi đến một cái quầy mini bar nhỏ nhỏ. Cái phòng này Vinh chọn là phòng standard thôi, tại Vinh đi một mình ngủ nhỏ nhỏ ấm cúng cho nó đỡ sợ. Và cái màu giường đẹp ghê. Cái thiết kế của cái đầu giường mình thích nè. Phía bên này che lại cái closet bằng màn ha.
mình không thích thì mình che màn lại. Giá cả phải chăng hình như 5-6 triệu gì một đêm á. Phía bên này là restroom, cũng khá là ấn tượng, cái tông màu đen tối tối nhưng mà nhìn nó mạnh á. Vị trí thì sát bên cây cầu xích nha mọi người. Và khách sạn này bên chọn ở phía bên Pest nha. Pest thì phía bên bằng phẳng hơn, còn Buda thì đồi núi nhiều. Hai bên phong cách khác nhau. Nhưng mà Vinh thấy bên này nó vui vẻ trẻ trung rồi, gần nhiều nhà hàng, cà phê, shopping thì Vinh thích hơn. Cái giường quá đẹp, Vinh thích cái giường quá. Vinh book cái phòng này là tại vì cái giường và cái vị trí gần cầu xích. Nó nằm ở trong một cái con đường nhỏ một chiều thôi. Kiểu như nó khuất, nhưng mà đi có bộ có vài bước thôi là mình sẽ ra tới cái trung tâm quảng trường chính náo nhiệt. Cái giờ nha mọi người, cái giờ giấc ở bên đây nó hơi mệt, là bây giờ khoảng 6 giờ chiều bên này, mà Việt Nam mình đã là 11-12 giờ đêm rồi đó. Là các bạn thấy không, đó hỏi dù bên đi ăn tối nó 7-8 giờ là bắt đầu, kiểu như bên Việt Nam là bên sẽ phải ăn 12 giờ đêm, 1 giờ đêm mới ăn. Cái điều đó làm cho Vinh cảm thấy là nó sẽ mất một thời gian để mà mình có thể quen với cái giờ ở bên Budapest. Nhưng mà Vinh thì rất là nóng lòng, ngày mai mình sẽ có đi city tour để Vinh đi khám phá. Budapest là một trong những điểm đến mà Vinh đã ước mơ rất là lâu rồi. Và hy vọng lần này sẽ đem đến cho mọi người một chiếc vlog thiệt là lung linh tại Budapest. Wow, Vinh đến vào lúc chiều tối nè. Bây giờ là gần 5 giờ mà trời tối thui như là 6-7 giờ ở bên Việt Nam mình. Trời lạnh lạnh, đi dạo tối thích ghê. Đặc biệt là Budapest là tuyệt vời, ánh đèn ban đêm. Hấp dẫn ha. Đồ ngọt, đồ ngọt. Nói chung mới tới thôi mà Vinh thấy nhộn nhịp, vui vậy là Vinh thích nè. Có cổ kính nhưng mà cũng có hiện đại ha mọi người. Thì nó sẽ tiện lợi cho mình nhiều thứ hơn. Ăn uống, đồ vui chơi, rồi mình thấy có không khí hơn á. Sio. chào cái tiếng kia đi. Vô estate là trong buổi tối. Your estate. Kivan. Your estate Kivan. Mình đang ở nhà hàng. Khoan phải đọc lại cho được. Saks Event. Saks Event. Nhà hàng này là 100 năm rồi. Và mình sẽ ăn món truyền thống, đó là món súp cá. Trời ơi, nghe nói món súp cá thì nổi tiếng. Bên thì thích cái gì đó thử địa phương là bên thích. Bây giờ thì buồn ngủ rồi mà vẫn có ráng lết đi ăn với shopping. Mình thích cái nước này quá, càng uống thấy càng thấy nó mát á, nó có một chút xíu cồn, không có quá nặng. Mà coi chừng nha, cái gì là dễ xịn. Raspberry, cái nước gì đó giống như kiểu Shangri-La pha với lại rượu champagne và trắng. Một trong hai loại đó mình không chắc, nhưng mà có phần trang trí hoa rất là đẹp. Cái ly này nó bự bằng cái tay của Vinh luôn. Trước khi Vinh đến đây thì Vinh nghe nói là Budapest với lại Hungary thì giá cả rất là phải chăng. Kiểu bên phía Đông Âu thì so với những nước khác thì rẻ thôi, nhưng mà Vinh xác định là không có rẻ đâu nha mọi người. Ăn uống thì 2-3 người ăn khoảng 100 euro là bình thường đó. Như vậy là nó cũng bằng những cái nước lân cận, cái nước nổi tiếng Pháp Ý rồi. Nếu mà so với con nước khác thì mình thấy là Hòa Séc là rẻ hơn bên này. Đây mình đã có món ngan nấu chọc. Ở đây người ta dùng là từ là con ngỗng luôn á.
À, Em thử chút cái. thử xích cá nha. Anh nhận thử. Mặn. Cảm giác đầu tiên là mặn. Ôi sao mặn thế? Sau cái ông bên bàn kia kìa, hồi nãy là Vinh nghe chắc ông khách du lịch sao ông kia là bớt muối bớt mặn. Em quên dành. Bánh mì bình thường của mình. Trời lạnh sao mình ăn cái món xích cá này cảm giác như là nó ấm người hơn á. Nhưng Có mà thể bỏ thêm bánh mì vào nè. Cái này là cá chép nha, cá da trơn. Và cái vị của nó thì mặn. Đây là tổng thiệt hại 27.860 là khoảng gần 2 triệu. Khu phố đi bộ ngay trung tâm này nè, shopping, nhà hàng, ăn uống thì Vinh thấy khá giống với lại thủ đô Vienna của bên Áo. Tập mà Vinh đã quay hồi mùa hè á mọi người. Mình nghĩ chắc là một số thành phố lớn ở châu Âu thì cũng sẽ có cái nét chung như vậy. Cũng là bánh ống khói nè, rất là nổi tiếng và xếp hàng ăn đông. Buổi tối Vinh đến đầu tiên bị mưa nhưng mà Vinh thấy vẫn rất là hay. Mưa trong cái khung cảnh này cũng làm cho mình thấy lãng mạn nha. Nè, Vinh nói lãng mạn đâu có sai đâu, mọi người nhìn xem nè. Cũng có cái đẹp của mưa nha. Cũng không có quay nhưng mà cái chỗ ăn sáng này đẹp quá. Quay lên cho mọi người xem. Sàn này nhỏ nhỏ thôi nha mọi người, nhưng mà Vinh thích quá. Nó rất là mới và trang trí rất là đẹp. Đây, đau lòng du khách chưa nè. Tourist như tôi á, sáng ra tưởng là đi chơi rồi có cà phê sáng rồi cái kiểu, mà mọi người ở cái thành phố dậy rất là trễ. Đơn cử là mình thấy một cái tiệm, cái giờ làm việc của họ ha, cuối tuần là 12 giờ mới bắt đầu làm tới 3 giờ chiều, xong nghỉ 1 tiếng 4 giờ chiều làm tới khuya. Còn Vinh thấy là chỉ có mình Vinh thức dậy thôi, thành phố thì chưa có nhiều người thức dậy, chắc được 1-2 người. Thành phố vẫn còn đang ngủ. Đời sống bên này họ enjoy nhiều á, làm việc theo giờ giấc, còn lại là họ nghỉ ngơi. Thấy đa số các nước châu Âu đều là như vậy. Sáng nay Vinh lên đồ rồi để đi chụp hình cho đẹp. Rốt cuộc không quên mấy ảnh nhà. Ôi, hôm nay Vinh có một bạn photo người Việt ở đây sẽ chụp hình cho Vinh. Người Việt mình ở đây cũng đông á, cho nên là các bạn đi chơi mình có thể book những cái dịch vụ của người Việt ở đây nè. Homestay cũng có luôn nha. Các dịch vụ xe đưa đón dẫn mình đi chơi, tour guide. Khách sạn Kempinski này cũng là một lựa chọn tốt nè. Nhìn qua bên chỗ công viên, Vinh cũng tính ở đây nhưng mà lại thấy là nó ồn. Nó ngay trung tâm và buổi tối ở đây rất là đông á. Cái chỗ của Vinh thì nó khuất hơn. Cũng có mấy bước cách đây. Vinh phát hiện ra rồi, dù là không có cà phê hay là nhiều quán mở sớm, chứ cũng có nha, nhưng mà không phải là quá nhiều. Nhưng mà Vinh thích cái cảm giác buổi sáng một mình vậy, xong đi bộ ngắm cả thành phố, cũng có một cái điều gì đó tận hưởng cho mình, có thể cảm nhận được thành phố rất là yên ả và đẹp nữa. Đi metro thôi. Này có một bạn người Việt dẫn Vinh đi chứ không thôi sao Vinh biết đi ta, lười lắm. Các bạn mà theo dõi qua Vinh Passport là thấy Vinh đi bằng xe công nghệ, còn không là có tài xế chở không rồi, chở nhanh. Tại vì một mình Vinh đi á, Vinh phải lo dò thông tin, lo tìm đường, lo cái sản xuất tầng là đều là Vinh hết. Chọn nhìn vậy thôi chứ không cực nha. Có 2 cách để các bạn đi, mà nếu mình đi đông mà đi với gia đình á, thì để mà nhanh thuận tiện thì mình book xe cũng được. Còn không thì đi solo như Vinh thì Vinh thấy là mình có những cái lúc mà mình trải nghiệm địa phương như thế này rồi cũng rất là hay. Đây là đường tàu metro rồi. Ồ, đẹp quá trời. Mình sẽ vào quán cà phê đẹp nhất thế giới, cà phê New York ở Budapest. Ngày hôm nay là tương đối đúng không? Chứ bình thường là xếp hàng dài luôn. Dài thì trong đến ngoài cửa dài thọt lòn luôn. Mình đi sớm chút xíu nha. Theo kinh nghiệm của mình thì cỡ 7-8 giờ các bạn đến đây thì mình mới có chỗ, chứ trễ hơn nữa là đông lắm.
Cà phê New York được xây trong khoảng năm 1891 đến 1895 để làm trụ sở cho New York Life Insurance Company tại Budapest. Cửa tiệm cà phê mở ngày 23 tháng 10 năm 1894. Nội thất rất là sang trọng, cột đá cẩm thạch nè, đèn chùm lớn, trần vẽ phức tạp, tượng thiên thần và những chi tiết phù điêu đều rất là đẹp. Nơi đây sau Thế chiến thứ hai từng bị chuyển đổi công năng, ví dụ như làm cửa hàng thể thao. Tới năm 2006 thì tòa nhà và quán cà phê được phục hồi lại vẻ đẹp rực rỡ ban đầu. Mỗi chi tiết ở đây đều rất là quá khổ và giải trí cho mắt. Trần vòm thì lớn, cột đủ kiểu, ánh vàng lấp lánh. Không gian ở đây nhìn giống cung điện hơn là một quán cà phê. Đó là lý do tại sao người ta gọi đây là quán cà phê đẹp nhất trên thế giới. Theo những bài viết trên báo chí gần đây thì cà phê New York đón khoảng 2.500 khách cho đến 3.000 khách mỗi ngày, tức là hơn 1 triệu khách mỗi năm. Nên quán thường rất là đông nha, phải xếp hàng dài hoặc là đặt bàn trước buổi tối. Nơi đây là nơi tụ họp của giới văn chương, nghệ thuật Hungary, nhà báo, nhà văn từng dùng quán cà phê này như là một văn phòng thứ hai. Kiến trúc và nội thất rất là ấn tượng, khi bạn bước vào cảm giác như là vào cung điện chứ không đơn thuần là mình vào quán cà phê. Mình nên đi sớm một chút xíu, khoảng 7 giờ đến 9 giờ. Và các bạn lưu ý nha, đây là điểm tham quan và trải nghiệm hơn là một quán cà phê, cho nên mình chuẩn bị tâm lý cho hóa đơn là sẽ cao hơn mức trung bình nha. Thì ra cà phê này nằm trong khách sạn Anantara. Lần sau bên quay lại bên ở Anantara thử. Không một chỗ trống nha. Bạn có thể thấy là cà phê đây nổi tiếng đến giường nào. Mình thấy cà phê mắc nè. Và chủ yếu là một cái studio chụp ảnh ở đây. Các anh đi chụp cho các chị. Ráng mà có hình đẹp nha. Hình nào không đẹp thì đã biết. Sơ bên nghĩ phía bên ngoài cũng phải trên 5-70 người đang chờ đó. Wow, cà phê ở đây nổi tiếng quá luôn. Chờ khoảng 20 phút thì cũng có đồ rồi. Đây là cà phê latte mạ vàng của bên French Toast. Này là sô-cô-la với hạt kẻ cười. Rất là nhiều người chê chỗ này, người nào thích thì sẽ rất thích. Người nào chê sẽ rất chê, bởi vì đối với họ thì đồ ăn, nước uống ở đây không có ngon. Nhưng Vinh thì thử xong rồi có thấy ngon mà. Chỉ có điều là giá hơi đắt chút xíu. Ví dụ một món mà các bạn kêu đồ ngọt với lại nước uống cà phê, trà thì sẽ trả khoảng 25 euro cho một phần. Và có những cái phần kiểu như là trà chiều những cái set và có tầng đồ ăn nhiều thì cái đó nó cũng sẽ ở 50, 100 cũng có. Giá như vậy thì đúng là cũng hơi mắc thiệt, nhưng mà mình thấy trong cái không gian như thế này thì hoàn toàn xứng đáng, bởi vì trang trí lộng lẫy hoành tráng như thế này thì thời bây giờ thì người ta không có làm nữa, không ai làm cái kiểu này nữa, cho nên là nó quá đặc biệt, quá đẹp. Và nếu mà các bạn thích cái gu kiến trúc này, các bạn vào đây là các bạn, mình nghĩ rằng ngồi cả ngày luôn cũng không thấy chán, bởi vì góc nào cũng đẹp hết, từng chi tiết một, giống như là chuyện cổ tích vậy đó. Trời ơi cái hàng nè, mọi người ơi, cái hàng xếp ở cà phê New York. Đây là nhà thờ của thành Caso. Hôm nay thì mình đang ở trên Buda vào buổi sáng. Trời ơi cái cảnh này. Bây giờ mình đã bắt đầu thấy rung động ở Budapest. Lúc mà mới xuống sân bay thì mình thấy không đẹp. Nhưng mà bây giờ mình đổi ý lại cho mọi người ơi. Đẹp quá. Quá đẹp. Rồi cái cảnh này kinh điển quá. Chụp hình. Budapest là một trong những thành phố ở châu Âu mà mình cảm thấy là nó gọi là đẹp nhất nha. Không biết mình có nói sai không nữa mà mình thấy sao đẹp dữ vậy. Trời ơi. Khủng khiếp đẹp. Một cái shop bán đồ lưu niệm mà đẹp như vậy, y như phim cổ trang luôn.
Chiếc cầu xích nổi tiếng ở đây rồi. Có một câu chuyện vui đó là ông kiến trúc sư, ổng nói ổng làm cái tác phẩm sư tử này hoàn hảo đến mức là không có cái lỗi gì hết nha. Nhưng mà tới hồi người ta phát hiện ra, đố các bạn là cái lỗi gì? Đó là sư tử này không có lưỡi. Cho nên là có một truyền thuyết đó là sau khi mà ổng bị phát hiện như vậy thì ổng tức quá, ổng tự tử chết luôn. Cầu xích không chỉ là cây cầu nối hai bờ mà còn là biểu tượng thống nhất của thành phố Budapest, là một trong những công trình kỹ thuật nổi bật của thế kỷ thứ 19 và đến nay vẫn giữ được giá trị lịch sử, nghệ thuật và du lịch. Những chi tiết đáng chú ý như là biểu tượng hai sư tử ở hai đầu và cột trụ đá, dây sắt lớn, lan can kiểu cổ tạo nên vẻ hoài cổ và uy nghi. Trong Thế chiến thứ hai thì cây cầu đã bị phá hủy khi quân rút và được phục hồi tái khánh thành vào ngày 21 tháng 11 năm 1949, đúng 100 năm sau lần đầu tiên. Khách sạn của Vinh thì cũng ngay cầu xích luôn này. Rồi mình ở hai bên này sẽ là Buda, bên kia sông của mình sẽ là Pest. Có một cái thang cuốn đưa mình từ dưới này lên, đây thang cuốn phía đây. Thì các bạn sẽ đi bộ ở dưới cầu xích này chơi xong rồi mình sẽ lấy thang cuốn đó mình leo lên trên đỉnh đồi, đó là khu lâu đài cổ ở trên kia. Cảnh như là sẵn sàng để quay một bộ phim và những MV ca nhạc luôn. Mình rất tiếc mình chưa chuẩn bị nhạc kịp, chắc mình phải quay lại năm sau. Nhất định là phải có một cái MV nhạc ngồi hát ở đây. Sáng hôm nay thì Vinh đi chụp hình xong rồi Vinh kiểu như là rạo rực quá. Thấy năng lượng rất là nhiều bởi vì các bạn Việt Nam ở đây đông á, đi chung hỗ trợ cho Vinh, thành ra Vinh có thêm nhiều thông tin nè, rồi cũng cảm thấy là vui hơn nữa. Và các bạn ơi, Budapest sẽ chia ra hai phần. Một bên là Buda, một bên là Pest. Bên Buda thì có vẻ là cổ kính hơn, yên lặng hơn. Còn bên Pest là kiểu hiện đại hơn, trẻ trung hơn, nhiều hoạt động hơn. Nối hai bên thì sẽ là những cây cầu giống như cây cầu xích, cây cầu Victoria là cái cây cầu mà rất là nổi tiếng ở đây. Để đi tham quan thì Vinh thấy là mình nên đi phương tiện công cộng, và đi bộ thì hơi xa. Đi bộ thì mình phải chịu khó đi bộ và mang giày thể thao á, thì các bạn mới đi bộ được nhiều địa điểm. Ở trong thành phố thì có rất là nhiều những cái mẫu vật trang trí nhỏ nhỏ mà các bạn phải để ý mới thấy nha. Giống như cái này là nhỏ bằng bàn tay của Vinh thôi, nhưng mà rất là xinh, nằm ngay ở trên thành cầu. Nãy khi mà lên thành cổ, Vinh nhìn xuống qua bên Pest. Còn bây giờ Vinh đang ở tòa nhà Quốc hội. Phía bên này xong thì mình sẽ nhìn ngắm lại bên Buda bên kia. Các bạn có thể thấy là phía Buda thì đồi núi lên dốc là nhiều hơn. Còn bên Pest này thì mặt phẳng nhiều hơn. Đây là nhà Quốc hội Hungary, nơi không chỉ là trái tim chính trị của đất nước mà còn là biểu tượng kiến trúc đáng nhớ nhất của Budapest. Tòa nhà thể hiện sự quyền lực, bản sắc và lịch sử phát triển mạnh mẽ của Hungary trong thời kỳ cuối thế kỷ thứ 19. Kiến trúc cực kỳ trang nghiêm, chi tiết hoành tráng, mặt tiền nhìn ra sông Danube, mái vòm đỏ nổi bật tạo nên bức ảnh biểu tượng của Budapest. Việc xây dựng bắt đầu từ năm 1885 và công trình được hoàn thành vào khoảng năm 1902 và bàn giao đi vào sử dụng năm 1904. Khi xây dựng thì công trình có một mục tiêu rất là lớn, sử dụng vật liệu Hungary, thợ thủ công Hungary và lấy cảm hứng từ thiên nhiên của vùng Carpathian Basin để trang trí. Mái vòm cao khoảng 96 m vì 96 m là cột mốc quan trọng đánh dấu 1.000 năm Hungary. Và tòa nhà có hàng trăm phòng, nhiều cầu thang, cổng lớn. Đây là lâu đài Václav Hudiat, nằm trong công viên thành phố và ngay phía sau của quảng trường Anh Hùng. Lâu đài được lấy cảm hứng từ lâu đài Václav thật ở Transylvania, Romania, quê hương của bá tước Dracula huyền thoại, được xây dựng vào năm 1896 nhân dịp kỷ niệm 1.000 năm quốc gia Hungary, cùng thời với quảng trường Anh Hùng. Mỗi phần của lâu đài mô phỏng một tòa kiến trúc lịch sử khác nhau trong khắp Hungary, tạo cảm giác như là mình du hành qua nhiều thế kỷ chỉ trong vài bước chân. Lâu đài từng được chọn làm bối cảnh cho nhiều bộ phim và MV nhờ vào vẻ đẹp cổ tích. Nơi đây là nơi được người dân rất là yêu thích vì không gian yên bình, lãng mạn, có hồ nước, cây cầu đá
và thường tổ chức các sự kiện văn hóa, hội chợ và lễ hội ẩm thực. Và đây cũng là một trong những địa điểm được chụp ảnh nhiều nhất ở Budapest vì mang vẻ đẹp cổ điển, nhẹ nhàng nhưng vẫn rất là hoành tráng. Đó lại đi, hồi nãy em có cái gì? Nghĩa là bình thường ở cái này đậu xe trên đường ấy. Không, câu chuyện đằng trước nữa. Em nói là em có cả một ekip hùng hậu sau lưng để mà tư vấn xem là Em có một ekip đằng sau là luôn luôn dõi theo xem là ngày hôm nay em chụp ảnh ở chỗ nào, tư vấn là nên đi chỗ nào đẹp, ok. nên ăn món gì. Anh Vinh tiếp theo là có nhu cầu ăn món gì nào, món châu Á hay là món Thái hay là món Việt Nam hay là món châu Âu, Ok. gan ngỗng hay là bít tết hay là như nào đó thì mọi người sẽ tư vấn là Chuyên nghiệp quá. nên đi đến đâu. Đúng. Anh Vinh phải thành lập một team để hỗ trợ nha. Yêu cầu sự trợ giúp từ các bạn thổ địa. Sao bây giờ mình mới tới Budapest ta? Thành phố này bên mê quá, càng đi thì càng thấy thích. Nhưng mà trễ là còn hơn là không đến. Và đến một lần rồi thì sẽ còn đến nhiều lần nữa, đúng không? Chứ không phải một lần nữa thôi. Càng đi thêm một chút thì lại yêu thêm một chút thành phố này. Cái sự cổ điển ở đây làm cho Vinh mê mẩn. Rồi thời tiết mùa này anh thấy là khá thích ha. Nếu mà tới mùa đông nữa thì sẽ lạnh hơn, mùa hè thì nóng quá, nhưng mà cái thời gian này là đi là dễ chịu nhất. Hoặc là mùa xuân thì sao? Mùa xuân tháng 4 tháng 5 là tốt ạ. Tháng 5 thì chưa nóng, còn tháng 4 thì là hoa đào nở. Và đặc biệt ra ở tại Budapest đó mọi người, thì Vinh cảm thấy là cái thời điểm mà buổi tối xong rồi bật đèn lên là cái khoảnh khắc nó giống như là mình cảm thấy nó rất là phấn khích đó. Tại vì Budapest thì khi mà bật đèn lên đó là trời ơi, giống như là mặc lên một cái chiếc áo choàng đầy màu sắc ánh vàng rực rỡ. Đây là một quán cà phê trang trí rất là hay ha, kiểu quả bong bóng á. Vẫn ngoài trời được thì cái quả bong bóng này mục đích sẽ là giữ ấm. Wow, nhìn lung linh quá. Có lẽ đây là nhà thờ và là điểm mà Vinh thích nhất ở tại Budapest nha. Bởi Vinh thấy ban ngày cũng đẹp mà ban đêm lên đèn cũng siêu đẹp luôn. Và cái cảm giác đi đến đây rất là dễ chịu. Đi dạo đây là quá thích luôn. Góc này theo Vinh là ăn ảnh nhất. Còn bên chỗ tòa nhà Quốc hội thì mình ngắm từ bên này sang cũng đẹp. Và đặc biệt nhất là người ở đây họ nói là vào những dịp lễ lớn thì sẽ có đốt pháo hoa. Cho nên là điểm đó cũng là một cái điểm mà để mọi người chiêm ngưỡng pháo hoa. Trời ơi, cái cảnh ở đây là Vinh thích nhất. Đi dạo đây một vòng nữa là đến giờ cơm tối là tuyệt vời. Sáng nay thì Vinh dậy muốn đi ngắm toàn thành phố, cho nên là mình mua cái tour City Bus Hop on Hop off này để mà có thể nhìn thành phố từ trên xe bus. Hoạt động này thì Vinh thấy thành phố lớn nào cũng có hết. Vinh đi cái tour hôm nay là Red Line, có rất là nhiều 20 stop lận, 20 điểm các bạn có thể leo lên leo xuống và dùng trong một ngày ha. Trạm này ở trước nhà thờ Saint Stephen. Tính đi coi nhà thờ xong cái leo lên tour đi luôn là sao trời. Thôi quay lại ngắm nhà thờ sau. Tại nhà thờ kế bên khách sạn của Vinh. Giá vé 14.000 là khoảng 1,1 triệu tiền Việt Nam mình ha. Có mái che cũng đỡ. Bạn biết không, đi City Tour Bus ở Budapest là cách dễ nhất để mình có thể cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp cổ kính mà không cần phải gấp gáp. Mình chỉ cần ngồi đây trên tầng 2 của chiếc xe bus màu đỏ đặc trưng, tai nghe audio hướng dẫn, gió mát thổi qua và Budapest cứ thế hiện ra như một cuốn phim chậm. Bên trái là tòa nhà Quốc hội Hungary, biểu tượng nổi tiếng nhất của thành phố. Công trình này xây mất 17 năm với hơn 40 triệu viên gạch. Và điều thú vị là nó có đúng 365 ngọn tháp, tượng trưng cho 365 ngày trong năm. Nhìn từ xa thì như một tòa lâu đài bước ra từ truyện cổ của châu Âu. Chiếc bus đưa mình băng qua cây cầu đẹp nhất thành phố là Chain Bridge, hay còn gọi là cầu xích. Đây là cây cầu đầu tiên nối liền hai thành phố Buda và Pest, nên mới có cái tên là Budapest,
Ở phía đồi bên phải là Buda Castle và khu vực Fisherman Basin. Bạn có cảm giác Budapest được bao phủ bởi màu vàng nắng, gạch đỏ mái ngói và kiến trúc Gothic hòa trộn với Baroque, vừa cổ điển, vừa sang trọng, không phô nhưng đầy chất châu Âu. Xe dừng nhẹ ở St. Stephen Basilica. Thánh đường này có một điều đặc biệt là bên trong đang lưu giữ bàn tay thật của Thánh Stephen, vị vua đầu tiên của Hungary. Người dân tin rằng ông đã đem lại hòa bình và lòng tin cho cả quốc gia. Đi bus ở Budapest không giống City Tour ở những nơi khác, nó giống như một hành trình kể chuyện. Mỗi điểm dừng là một lát cắt lịch sử, mỗi âm thanh là một ký ức. Bạn có thể hop on, hop off bất kỳ lúc nào, dừng lại uống ly cà phê, ăn bánh chimney cake nóng giòn, hoặc chỉ đơn giản là đứng trên cầu và cảm nhận Budapest rất chậm. Nếu có thời gian thì Vinh khuyên bạn nên đi bus vào buổi chiều để kết thúc bằng một chuyến river cruise trên sông Danube buổi tối. Nhìn lên thành phố đèn, tòa nhà Quốc hội sáng lung linh như dát vàng, bạn sẽ hiểu vì sao người ta gọi Budapest là Paris của Đông Âu. Phía bên ngoài nhà thờ thì rất là đông người xếp hàng mua vé. Vé khoảng hơn 300.000, vé kiểu trung bình, còn nguyên gói là khoảng 6.200, đâu đó là hơn gần gấp đôi nữa. Đây là một trong những nhà thờ đẹp nhất ở tại châu Âu nha. Nhiều người du khách họ đã đi khắp châu Âu và họ nói, cho nên là mình cũng tò mò để họ xem coi có đẹp không. Mình không có đạo nhưng mà thôi mình đi ngắm kiến trúc của nhà thờ. Hồi nãy Vinh sớm sát nha, mua cái vé kiểu như là trung bình đó, là chỉ có view kho báu với lại view terrace với lại 360 độ thôi, không có vô nhà thờ. Các bạn phải mua trọn gói nha, để mà mình có thể vào ngắm nhà thờ. Đúng là đẹp như lời đồn, đẹp hơn nữa. Và bên trong này là mình cảm thấy an bình liền. Hồi nãy phía bên ngoài rất là đông, nhưng mà đi vào bên trong thì ấm cúng lạ thường, lung linh trang trọng. Và mọi người đều giữ im lặng, rất là đẹp mọi người ơi. Đẹp không thể tưởng tượng được. Chỗ Vinh đang đứng ở đây là St. Stephen Basilica, hay còn gọi là Vương cung Thánh đường Thánh Stephen, nhà thờ lớn nhất và quan trọng nhất ở Hungary. Công trình này được xây mất hơn 54 năm, vì trong quá trình xây có một trận bão làm sụp mái vòm, phải xây lại gần như từ đầu. Nhà thờ này được đặt theo tên của vua Stephen đệ nhất, vị vua đầu tiên và cũng là người sáng lập đất nước Hungary. Điều đặc biệt nhất ở đây là bên trong đang lưu giữ Holy Right Hand, bàn tay thật đã 1.000 năm tuổi của nhà vua. Bàn tay được bảo quản trong một hộp kính có đèn vàng, chỉ mở vào những dịp lễ lớn. Bên trong nhà thờ trần cao 96 m, cũng là con số cố ý vì Hungary rất quan trọng số 96, tượng trưng cho năm thành lập quốc gia của họ, 896. Nếu để ý thì từ thiết kế nền đến mái vòm, đâu cũng có màu đỏ, burgundy, vàng và đá cẩm thạch, là những màu truyền thống của hoàng gia. Nhà thờ này có sức chứa khoảng 8.500 người và đến giờ vẫn dùng cho các buổi lễ lớn và cả hòa nhạc. Thỉnh thoảng bạn sẽ gặp các buổi organ concert tầm 40 đến 60 phút, vé khoảng 30 đến 40 euro. Nghe rất là vang vì âm thanh trong nhà thờ được thiết kế kiểu acoustic tự nhiên. Nếu muốn lên đài ngắm toàn cảnh Budapest, bạn có thể leo 364 bậc thang hoặc là đi thang máy, leo lên đỉnh vòm. Từ đây thì mình nhìn thấy tòa nhà Quốc hội nè, Buda Castle và toàn bộ khu vực Pest rất là rõ. Theo Vinh thì đây là một trong những điểm có view đẹp nhất ở Budapest, gần như là 360 độ. Một điểm hay nữa là nhà thờ vẫn hoạt động, nên khi quay vlog hay chụp hình, nhớ để ý bản hướng dẫn là mình không mặc quần áo quá ngắn, không nói chuyện lớn, không quay trong khu hành lễ nếu đang diễn ra, và ở ngoài thì mình được chụp thoải mái. Về lịch mở cửa thì ngày thường từ 9 giờ đến 17 giờ, Chủ nhật mở trễ hơn vì có lễ. Vào cửa miễn phí, nhưng khi bước vào bên trong, người ta khuyến khích là mình donate khoảng 3 đến 5 euro, lên mấy vòng thì khoảng 10 euro. Điều mình thích nhất ở đây là St. Stephen Basilica, vừa là nơi tôn giáo, vừa là một biểu tượng lịch sử của Hungary. Nó không chỉ đẹp mà còn kể rất rõ câu chuyện về cách người Hungary giữ lại quá khứ và tôn vinh những người sáng lập đất nước họ. Và đây là địa điểm mà Vinh nhất định phải check-in trong chuyến đi lần này, bởi vì Vinh đã xem qua ảnh thì rất là đẹp luôn. Széchenyi Thermal Bath ha. Đây là tổ hợp tắm khoáng và spa lớn nhất ở tại châu Âu, đồng thời là biểu tượng thư giãn và văn hóa tắm khoáng của người Hungary.
Nơi đây là có nguồn nước khoáng tự nhiên nha. Nguồn nước lấy từ giếng nóng thứ hai của Budapest, khoan sâu 1246 m và nhiệt độ nước chảy ra tự nhiên là 76 độ C. Ban đầu thì chỉ có khu tắm cho nam nữ riêng biệt, nhưng sau được mở rộng thêm hồ bơi ngoài trời, khu massage và spa hiện đại. Năm 1927 thì được xây thêm bể bơi ngoài trời, từ đó trở thành biểu tượng của Budapest. Về kiến trúc và không gian ở đây theo phong cách của tân Baroque, phải mặt tiền vàng kem, cột trụ cong, phơm lớn tạo cảm giác như cung điện La Mã. Diện tích hơn 6.200 m2, có 15 bể trong nhà, 3 bể ngoài trời lớn và hàng chục phòng xông hơi, sauna, massage, spa. Các hồ nước có nhiệt độ khác nhau từ 28 độ C cho đến 40 độ C, phù hợp cho thư giãn, trị liệu và tắm khoáng. Đây là một trong số ít những khu mở quanh năm, kể cả mùa đông tuyết rơi. Và người Hungary thì rất là thích tắm khoáng ở đây ha. Không chỉ có người bản địa mà những du khách thì Vinh thấy tới đây cũng rất là đông, bởi vì nguồn nước ở đây rất là giàu chất khoáng, tốt cho xương khớp nè, da và hệ tuần hoàn. Đặc biệt là cảnh hồ bơi bốc hơi giữa trời tuyết vào mùa đông là hình ảnh biểu tượng của Budapest được chụp hàng triệu lần. Người dân bản địa có thói quen chơi cờ vua dưới nước, đặc sản chỉ có ở Budapest. Đây là địa điểm check-in và vlog cực đẹp, được nhiều tạp chí gọi là Palace of Wellness, cung điện của sự thư giãn. Vé vào cửa thì khoảng 1 triệu đồng nha, tiền Việt Nam mình. Và giờ mở cửa thì 7 giờ đến 8 giờ tối. Và bạn hãy thử tưởng tượng xem, giữa mùa đông ở châu Âu, mình được ngâm mình trong làn nước ấm 40 độ, xung quanh là làn hơi bốc lên trắng xóa. Còn phía xa là kiến trúc vàng son của cung điện Széchenyi, một cảm giác vừa cổ điển vừa rất là Budapest. Nếu mà so với những cái đồ ở trong shopping mall và thương hiệu lớn á, thì giá cả ở chợ Việt Nam mình thì tốt hơn. Và đặc biệt là nếu mà mình đi vào khu Việt Nam, chắc chắn là các bạn sẽ được ăn món Việt rất là ngon. Đây rồi, Vinh đang đi qua khu bán quần áo ha. Mình thấy bánh tráng trộn rồi nè. Các loại gia vị, nước chấm. Ở đây là to nhất rồi đúng không? Chỉ một chợ thôi em hả? Có mấy nhiều chợ nhận nữa nhưng mà nó nhỏ. Tức là mỗi một thành phố thì cũng sẽ có chợ Việt Nam hay cũng tùy ta? Chắc cũng tùy. Có những cái chợ lẻ ở dưới tỉnh thì có 1-2 người Việt Nam bán thôi. Các tỉnh lẻ. Còn đây là tập trung nhiều người Việt Nam nhất rồi. Nếu mà ở Hungary có 10.000 người thì chắc ở đây phải cũng trên 9.000. Budapest. Đây là Vinh uống trà xí muội, rất là ngon. Thường thì em sẽ vào đây mua hàng gì? Em có cần cái gì mà em phải vào đây thì mới có không? Có nhiều thứ chợ. Gia vị rồi đồ Việt Nam, rồi là đồ ăn Việt Nam. Cắt ống quần cho nó ngắn đi. Người Việt Nam làm đấy. Mua mấy cái đồ làm vườn. Nói chung là những cái thứ mà mình không cần chất lượng quá lớn, quá cao ấy, phải mua đây. Nhiều khi mình chỉ dùng ít lần thôi. Ở đây gọi là chợ Hổ. Còn ở bên Tiệp Khắc bữa trước Vinh đi là chợ Sapa. Chợ Sapa cũng siêu nổi tiếng ở châu Âu luôn. Còn đi, em cần đi sang để ăn. Ủa, vậy hả? Tại vì đồ ăn của mình nó phong phú, nó ngon hơn. Có một hàng bún bò góc Huế đúng không? Bún bò Huế xương. Nổi tiếng. Đây là ớt chừng. Bắt bún cá của Vinh ra rồi. Sao nó to vậy? Cái phần ở nước ngoài lúc nào cũng vậy. Tại một lần người ta ăn một món thôi, không phải như mình mà kêu tùm lum tà la. Hấp dẫn quá nè, nghe mùi thơm phức nè. Một tô bún cá ở giữa trời Âu, trời ơi tuyệt vời. Mời mọi người nha, Vinh ăn đây. Các bạn ơi, mọi người ơi, ớt. Trời ơi, ớt. Thèm ớt. Tương ớt.
Trời ơi, không phải dễ kiếm đâu nha. Đi rồi mới thấy là nước mắm với ớt, nước tương, những cái gia vị Việt Nam của mình á. Trời ơi, gọi là sao ta? Thần tiên thiên đường luôn. Cay quá, đã. Ngoài mặt đường thì có cái gì ta? Tiệm tóc, tiệm nail ha. Tiệm nước hoa, thuốc lá. Hồi nãy mình đi chợ Việt Nam rồi, bây giờ mình đi chợ bản địa của Budapest nha. Đây rồi. Đồ lạnh nè. Thịt tươi, thịt khô. Wow. Không gian ở đây rất là đẹp, trần cao, sạch sẽ. Hay vậy ta? Vinh thích mấy cái cầu thang á. Ở Hung thì cũng rất là nổi tiếng với món gan ngỗng. Các bạn có thể mua để ăn nè, hay là mua để làm quà tặng. Đấy. Đây là quầy rau củ tươi, trái cây. Đây là bột ớt, và ở đây người ta sử dụng cái bột ớt này là để lấy màu đỏ thôi. Bột ớt ngọt, chứ không phải cay như bên Việt Nam mình. Rất là nhiều đồ tươi nha, rồi đồ lưu niệm và đồ thực phẩm mà mọi người có thể mua về để làm quà tặng nữa. Cái này nhìn hay vậy ta? Sao có cái muỗng luôn? Nhìn yêu ha. Wow, mật ong. Wow, cái Central Market ở đây bự kinh khủng luôn. Và 2 tầng. Đi ở dưới, xong bây giờ Vinh đi lên tầng 2. Tầng 2 có nhiều nhà hàng. Và Vinh nghĩ đây là khu street food. Ở trên lầu rất là nhiều các cái gian hàng nha. Central Market này là quá nhiều hàng hóa, rất là nhiều. Langos, món bánh nổi tiếng xếp hàng ăn. Có 2 loại ha, một loại là ngọt và một loại là mặn. Mình thấy người ta ăn mặn nhiều hơn, đặc biệt là loại phô mai. Rất là đông người xếp hàng. Wow. Mình đã có cái món bánh Langos của Vinh, ăn với phô mai. Vinh nghe nói là cái này ngon. Sao nó mặn vậy trời? Mọi người ơi, giống như là bánh tiêu ở bên Việt Nam mình. Và nó mặn, trời ơi, càng ăn nó càng mặn. Vinh toàn là nếm được cái vị muối không. Phía trên là phô mai. Món này là Vinh cắn 2 miếng thôi là Vinh thử cho biết thôi. Có cái gì hấp dẫn mà mê hoặc mà ai cũng phải xếp hàng ăn món này đâu. Vinh thấy nó ngán quá. Có lẽ là Vinh sẽ thích cái phiên bản đồ ngọt hơn. Trong chợ đây là có người Việt bán nè. Vinh mua trái cây ăn. Phải ăn quýt lại cho nó ngọt lại cái miệng chứ ăn mặn quá. Như vậy là hành trình của Vinh ở tại Budapest lần đầu tiên này đã kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến giờ phút này nha. Vinh hy vọng là mọi người đã có những thông tin thêm về Budapest. Đây là một trong những thành phố mà Vinh nghĩ là sẽ không có phải để cho Vinh đến một lần đâu, mà còn nhiều lần về sau này nữa, bởi vì Vinh càng đi thì Vinh càng yêu thêm Budapest. Đây là một trong những thành phố ở châu Âu mà Vinh cảm thấy là đối với Vinh là đẹp nhất. Siêu đẹp. Hẹn gặp lại mọi người ở tập tiếp theo của Quang Vinh Passport nha. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.